Tháp Hai Chìa gọi cò 2006. Các bạn đang ở vị trí chờ trên đường băng nhánh cây, hướng gió 11 giờ, tốc độ 5 hải lý trên giờ, đường truyền sạch. Thời tiết tốt, nhiên liệu cá lồng tông, giáp rông đã nạp đầy, hệ thống điều khiển khởi động. Cò 2006 xin phép cất cánh. Xác nhận, các bạn được phép cất cánh. Chúc bạn thượng lộ bình an. Chú ý, cò 2006 đã cất cánh, trọng cọc 97 tiến vào mép nước và chờ lệnh. Hôm nay, chúng ta sẽ là kiểm soát không lưu để điều phối hàng ngàn chiếc máy bay chim cất và hạ cánh ở một sân bay vô cùng đặc biệt tại Trà Côn, Vĩnh Long. Vườn chim Hai Chìa. Cùng mình khám phá xem một ngày tất bật ở sân bay Hai Chìa sẽ như thế nào và lắng nghe câu chuyện thành lập rất cảm động của giám đốc sân bay, bác Hai Chìa nha. Cái vào khoảng năm 2005, 2006 đó thì mình đi ra vườn và mình thấy sao mà vườn mình có một số chim. Vài tháng sau người này nói người kia nói là vườn ông có con dạt, rồi chim nó chim dạt. Vài năm sau rồi kéo về nào là còng cọc, cò. Cò trắng 03, các bạn đã vào tầm ngắn, hạ độ cao. Chú ý duy trì đúng hành lang hạ cánh, không cắt ngang lộ trình cất cánh của cò ruồi 06. Alo, sáng nay mình còn bao nhiêu tàu bay cò trắng cất cánh đi kiếm ăn nữa quản lý? Dạ còn khoảng 5.000 chiếc nữa anh. Sao còn nhiều dữ vậy? Đúng vậy, cò là một trong những tàu bay nhiều nhất ở đây với số lượng khoảng 5.000 cá thể. Đôi chân dài và khỏe của nó là hệ thống càng đáp rất mạnh mẽ. Khi cất cánh, phi công cò trắng thực hiện thao tác thu càng bằng cách duỗi chân thẳng tắp ra sau. Đôi khi bạn cũng thấy tụi nó rụt cái cổ lại sát vô người vậy nè. Tất cả là để tăng tính khí động học, giảm lực cản của gió, tiết kiệm sức khi bay đường dài các bạn. Khí động học nghe khó hiểu quá hả? Mấy bạn hình dung kiểu vậy nè. Đó cũng là lý do mà các bạn hay thấy đàn cò thường bay theo hình chữ V á. Lần cuối các bạn thấy con cò là khi nào? Tụi này là chim nước, thường sống gần ao, hồ, đất ngập nước như đồng ruộng đồ á. Mắt cò trắng hơi bị xịn nha. Nó có thể nhận biết được chuyển động của cá, tôm tép từ rất xa. Nhờ những giác quan nhanh nhạy mà khi săn mồi, nó mà quyết định ra tay rồi thì hiếm khi nào hụt. Mà lỡ hụt thì rượt theo thôi. Hãy cũng thời gian rồi về nhiều quá. Rồi lúc đó nó cũng gây cho mình khó vấn đề mình đi vô vườn để làm. Riết rồi bà nói thôi nó ở riết rồi chắc đói quá ông ơi. Rồi làm khó khăn quá. Rồi tụi nó thôi giờ đó mà đất lành chim đậu. Mà nó ở lại đây nó ở với mình lo, mình giữ cho nó đi. Rồi từ đó bắt đầu nó ở dài tới. Cò ruồi 01 đề nghị di chuyển qua bãi đáp số 2, không được lấn chiếm chỗ của máy bay khác. Cò khá hiền và ít nói, nhưng mà mấy lúc giành lãnh thổ là gây gắt lắm. Nhất là mấy lúc khi cò trắng mẹ đi kiếm ăn, chỉ còn con non ở nhà. Mấy anh cò ruồi hay thích lấn chiếm bãi đáp lắm. Đang mùa đẻ của mấy anh nữa, cứ cãi cọ làm nhiễu loạn hệ thống liên lạc hết trơn. Vì ai cũng muốn chiếm bãi đẹp hết á. Báo cáo cơ trưởng, chúng ta đang duy trì độ cao 15 feet. Hệ thống ổn định thân máy bay hoạt động hoàn hảo. Tốt, mở hệ thống lái tự động. Cơ trưởng gọi trạm kiểm soát không lưu Hai Chìa. Chúng tôi mất hoàn toàn quyền kiểm soát máy bay. Máy bay đang leo tự do theo trục thẳng đứng. Chúng tôi cần hướng dẫn thoát hiểm khẩn cấp. Trạm trưởng đâu rồi? Trạm trưởng. Các bạn là chim bói cá mà. Sẵn nói về máy bay có khả năng lặn dưới nước, thì máy bay tiếp theo mà mình phải điều phối ở sân bay Hai Chìa đó là chim còng cọc. Loại này dân dã người ta kêu nó là cóc đen. Ngoài bay nó còn có thể lặn được nữa nha. Ban ngày còng cọc đi nạp nhiên liệu là mấy cái loại thủy sản như là tôm, cá, lương vào cái bao tử không đáy của mình. Nó có chế độ bơi siêu nhanh, lặn siêu sâu, đôi khi lặn sâu cỡ 2-3 mét luôn đó các bạn. Còng cọc 97 cảnh báo buồng chứa nhiên liệu đang quá tải, nạp vừa vừa thôi. Đúng là bao tử không đáy thật chứ. Nếu như đa số các loài chim tìm mồi dưới nước đều có một lớp dầu để chống thấm nước trên lông, thì lông của còng cọc vẫn bị thấm nước đó nha các bạn. Nên là nó phải dành nhiều thời gian để hong cánh cho khô, chứ cánh ướt là nặng lắm, bay không nổi. Chú ý, tất cả các tàu bay chú ý, thủy phi cơ còng cọc chuẩn bị cất cánh, yêu cầu giải tỏa khu vực mặt sông để làm đường băng lấy đà. Máy bay còng cọc nặng nên phải chạy đà mới bay lên được. Các tàu bay không được chọc bạn nha. Khi đến sân bay Hai Chìa, ngoài các loại máy bay sống theo đàn với số lượng nhiều, thì các bạn cũng sẽ còn bắt gặp các loại ít thấy như là bìm bìm, chim cổ rắn, vạc và đặc biệt là đội máy bay vận tải hạng nặng, cò nhạn hay còn gọi là cò ốc. Loại này thuộc nhóm quý hiếm, có trong sách đỏ Việt Nam, cần được bảo tồn đó các bạn. Máy bay cò nhạn có sải cánh rất lớn, thân hình đồ sộ hơn các loài cò trắng thông thường, nên là khi bay nhìn rất lực và vững chãi. Mọi người nhìn ngoại hình nó là phân biệt được liền đúng không? Nhìn cái mảng lông đen sau cánh kìa.
Cũng nhờ sải cánh lớn này giúp cò nhạn có khả năng lượng nhiệt rất đỉnh, tức là nó sẽ tận dụng những cái luồng khí nóng để bay lên cao mà không cần đập cánh đó các bạn. Tháp hai chìa gọi vận tải cơ cò nhạn 20. Các bạn đang đi vào khu vực có mật độ giao thông cao, đề nghị giữ độ cao, chờ hạ cánh tại bãi bùn. Hệ thống radar đã phát hiện mục tiêu ốc bươu vàng, xin phép hạ cánh tại bãi bùn để nạp nhiên liệu. Xác nhận bãi bùn đã trống, các bạn có thể hạ cánh và tiếp nhiên liệu ốc bươu vàng. Máy bay lần đầu hả? Dạ đúng rồi. Có vợ con gì chưa? Tháp hai chìa, chúng tôi đang lao thẳng vào một thân cây, không thể bẻ lái. Cô đừng ơi, không chết. À, quên, mình là chim gõ kiến mà hả gã trộm. Ở vườn chim này, mỗi loài chim giống như một loại máy bay riêng biệt và mỗi loài đều có cách bay, cách sống hoàn toàn khác nhau đó các bạn. Mà không phải tự nhiên vườn chim hai chìa trở thành ngôi nhà cho rất nhiều cá thể chim trong 20 năm qua đâu. Bác Hai và gia đình đã rất nỗ lực và hy sinh rất nhiều để giữ gìn vườn chim không bị ảnh hưởng bởi đô thị hóa và tác động của con người. Chỉ từ một đàn vạc đến nở, tiếng lành đồn xa, nhiều đàn chim khác cũng bắt đầu về nơi an toàn và ấm áp này để làm tổ sinh sống. Nếu các bạn nghĩ việc này cũng bình thường thôi thì không phải đâu. Chim khó tính hơn chúng ta nghĩ nhiều. Nơi mà các đàn chim chọn ở lại, nó phải có chỉ số môi trường tốt, tức là có nguồn thức ăn dồi dào ở gần đó, ít ô nhiễm và đặc biệt là phải yên tĩnh nữa. Vì chim cần không gian giao tiếp và phát tín hiệu bằng âm thanh. Các bạn nghe kìa. Mayday, chúng tôi đang bị ngắm bắn, có ánh sáng lạ đang chiếu vào gây nhiễu tầm nhìn, chúng tôi không thấy đường bay vào tổ. Nhạn 05 giữ nguyên độ cao, đó là tên lửa đất đối không và hệ thống đèn pha gây ló của bọn săn trộm. Tuyệt đối không được hạ độ cao, đội phản ứng nhanh mặt đất đang tiếp cận mục tiêu. Cái vườn chim này là coi như là hiện nay tôi thấy nó là giảm phân nửa rồi. Bắn ban ngày, ban đêm, bắn chiều nữa, bắn suốt luôn. Tối nó vô vườn, nó cắt rào nó vô vườn nó bắn nữa. Như vậy là con chim này không tồn tại. Bạn này là bị bắn chết nha. Bị bắn viên đạn ngay bụng này luôn nè. Ốc đó. Ôi nó rớt. Còn bắn đó, thấy chưa? Chúng thấy đạn nó bắn nè. Đạn rõ ràng bị sắc nha. Nó bắn vậy đó, đạn đó chứ. Cái chén tôi úp tôi rửa nó bắn bể hai bên bữa nay kìa. Chú thấy không, nó dở vô nó cắt hết chân dây chì trong rồi đó, dây chì quấn bùng đó, bắn. Nó bắn đó chú nghe không? Chú nghe không? Người đang bắn luôn. Chú thấy nó bắn đều giường hết là cỡ bao nhiêu, là ít nhất là phải 10 thằng. Còn này hôm tôi ngủ đây nè. Ban đêm mấy gà rại hơi đuối rồi. Giờ tôi cũng không biết cách nào thầy kể giữ tới đâu hay tới đó. Nhạn 05, đối tượng đã rút lui, không phận đã sạch. Các bạn được phép tiếp tục quy trình hạ cánh. Xin cảm ơn sự hỗ trợ của bác Hai Chìa. Ở sân bay này, vũ khí duy nhất để chống lại bọn không tặc là tiếng la và ánh đèn pin đơn độc của bác Hai, một người đàn ông đã hơn 80 tuổi. Bác Hai không chỉ đang giữ đất cho chim ở, mà còn giữ cả mạng sống cho những đứa con từ phương xa bay về. Công việc giữ gìn vườn chim vẫn luôn rất khó khăn, đặc biệt là khi tuổi của bác Hai ngày càng lớn. Vườn chim đang nhận được sự tình nguyện giúp đỡ từ chị Hà Kim trong việc vận động hỗ trợ phát triển vườn, cố gắng xây được một cái tháp chim để mọi người đến thăm và quan sát chim. Nếu mọi người muốn góp sức giữ gìn vườn chim xinh đẹp này, mình xin phép để thông tin trên màn hình và bên dưới phần mô tả video nha. Chú ý, đây là tháp không lưu hai chìa. Các bạn đã có một ngày kiếm ăn vất vả rồi. Hướng gió đông nam, tốc độ khoảng 12 lý trên giờ. Toàn bộ phi đội sẵn sàng hạ cánh. Để mai sau con cháu đồ nó biết mà tôi có thể tôi giữ được, sau này tôi còn nó còn được 5-10 con gì không. Hát véo von, em yêu chim, em mến chim, vì mỗi lần chim hót em vui. Thà nó rớt viên đạn nóc nhà vậy chứ tôi vui thôi. Chú biết sao không? Nó không trúng con chim. Nó không trúng con chim mà viên đạn nó bay trúng cái nhà mình, nó mình tôi hài lòng.